Thưa quý vị khán giả, chiều ngày 12 tháng 8, ông Nguyễn Sĩ Khánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang khẳng định không có việc thành phố Nha Trang chỉ đạo không cho người dân di chuyển trong 7 ngày để phòng dịch Covid-19. Đây là thông tin giả mạo. Chính quyền thành phố Nha Trang khuyến cáo người dân trong thời gian dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp, mọi người cần tiếp cận các thông tin chính thống từ báo đài trung ương và địa phương. Các hoạt động thông tin xuyên tạc, đưa tin không đúng sự thật gây xáo trộn cuộc sống của người dân sẽ bị cơ quan chức năng xử lý nghiêm. Để biết thêm chi tiết, quý vị vui lòng truy cập báo lao động điện tử lao động.vn. Chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển tới quý vị những thông tin nóng cập nhật liên tục trong bản tin nhanh 60 giây tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.